Dạ, kính thưa quý vị, tôi là Chú Đức Tiến. Hôm nay là ngày thứ Năm, mùng 9 tháng 2 năm 2017 tại thành phố Westminster, miền Nam California. Ngày hôm nay tại tòa báo Người Việt có một cuộc sinh hoạt đặc biệt nói về chính sách di trú của Tổng thống Trump mới ban hành. Chúng tôi xin mời quý vị theo dõi cái câu chuyện này sau đây. Tôi không có rành giống như cái cô Trang Khanh, cho nên tôi xin phép được nói bằng tiếng Anh. Kim có thể nói tiếng Việt được, nhưng mà có rất là nhiều câu mà Kim không biết là dịch ra, thì xin chị TK thông dịch dùm bữa nay. Well, your Vietnamese is really good. Okay, so this is my colleague Jacqueline Dan. Đây là người cùng làm việc với tôi, cô tên là Jacqueline Dan. Thank you all for being here tonight. The reason why we're here tonight is to educate and to empower the community about the new immigration laws that have been administered by the new Trump presidency. Xin cảm ơn quý vị đã đến tham dự buổi họp tối hôm nay. Lý do chúng ta có buổi họp này để chúng tôi có thể cung cấp những cái thông tin cập nhật đến cho quý vị về luật di trú dưới sự chỉ đạo của Tổng thống mới tên là ông Trump. We want you to know that we do not work for the government. Chúng tôi muốn quý vị biết rằng chúng tôi không có làm việc cho chính phủ. We do not work for law enforcement. Chúng tôi cũng không có làm việc cho các bộ luật, thi hành luật. And we do not work for immigration. Chúng tôi cũng không có làm việc cho luật di dân. We are a group of immigration attorneys who are very concerned about the impact that these new immigration laws will have on the community, and that's why we're here. Chúng tôi là một tổ luật sư đoàn rất là quan tâm về những cái luật mới thay đổi có thể gây đến những cái ảnh hưởng cho cộng đồng của chúng ta. Đó là lý do tại sao mà chúng tôi có mặt ngày hôm nay. Following this presentation, we will have immigration attorneys who will be able to meet with you directly, but we ask that you register your name so that we can call your name to allow you to meet and talk about your case with an attorney. Sau cái buổi họp hôm nay, chúng tôi có những luật sư di trú có thể giải đáp những thắc mắc của quý vị về từng trường hợp, hoàn cảnh của quý vị. Cho nên nếu quý vị cần gặp riêng với luật sư, xin quý vị hãy ghi tên ở phía ngoài kia và chúng tôi sẽ giúp quý vị sau cái buổi họp này. You will be receiving counsel and advice, and it will be confidential and it will be free. Quý vị sẽ nhận được những cái lời góp ý về luật pháp và tất cả những thông tin của quý vị sẽ được giữ bí mật và tốt nhất là miễn phí. And because our time is limited today, we will also be giving you referrals so that you can explore your case or talk about your case with an attorney who may be able to assist you. Và vì thời gian có hạn cho nên chúng tôi cũng có thể cung cấp cho quý vị những cái tổ chức luật sư khác, những luật sư mà có thể sẽ giúp cho quý vị về cái hoàn cảnh cũng như là cái tình trạng của nhập cư của quý vị. So I'm going to begin to talk about the new executive orders that have been implemented. Tôi sẽ bắt đầu với những cái sắc lệnh mới của Tổng thống vừa đưa ra liên quan về vấn đề di trú. I want to thank all of you for being here today because I think that you understand that our community will be greatly affected by these new laws. Tôi rất là cảm kích là quý vị đã có mặt ngày hôm nay vì tôi tin rằng quý vị có thể hiểu được những cái luật này có thể ảnh hưởng như thế nào đối với cộng đồng của chúng ta. I wish that we could fill this room with hundreds of people because I don't think that people quite understand how aggressive the enforcement of these new immigration laws will be. Tôi mong rằng là cái phòng này có đông hơn gần cả 100 người, tại vì tôi không nghĩ là quý vị có thể hiểu được cái tầm quan trọng về những cái sắc lệnh này nó sẽ ảnh hưởng như thế nào đến với chúng ta. And that's what we hope to do today. We hope to explain to you how you, your friends, your family, your neighbors, your co-workers will be affected by these new immigration laws. Chính vì vậy mà chúng tôi hy vọng rằng ngày hôm nay chúng tôi sẽ giải thích cặn kẽ những cái luật này
đến với quý vị. Những cái sắc lệnh này đối với quý vị, với gia đình, với người thân, với bạn bè, với những người đồng nghiệp, để chúng ta cùng có thể hiểu được những cái sắc lệnh này nó như thế nào. The first executive order I want to talk about is the executive order on border security. Cái sắc lệnh đầu tiên mà tôi muốn nói đến là sắc lệnh an ninh về biên giới. The President has called for the construction of a border wall along the U.S.-Mexico border. Tổng thống đã ra sắc lệnh là sẽ xây một cái bức tường để mà giữ cái biên giới của Mỹ và Mexico. He's called for the construction of new detention centers along the border in order to detain more immigrants for deportation. Cũng một cái sắc lệnh là sẽ xây dựng thêm những cái nhà tạm giữ mới để mà nhốt những cái người di dân. And it's not just Mexicans who are going to be detained, it's going to be people from all over the United States. Và không chỉ là cái này liên quan đến những người Mexico, mà liên quan đến tất cả các sắc tộc đều cũng sẽ bị tạm giam ở những cái nhà tạm giam mới xây này. And included in the number of people who will be detained along the U.S.-Mexico border are members of this community. Cùng với cái số lượng mà những người sẽ bị tạm giam đối với người Mexico, và đồng thời không những là người Mexico mà tính luôn cả những người ở cái cộng đồng của chúng ta. The reason is because there's no more room in the detention centers within the area. Tại vì không còn cái phòng tạm giam nào nữa hết, đã hết chỗ để mà nhốt rồi trong cái vùng này của chúng ta. So if you have family members or friends who are in deportation proceedings, it may very well be that they may be taken to a faraway place to be detained before they're deported. Chính vì vậy mà nếu quý vị có những người thân mà đang trong cái tình trạng là làm cái thủ tục bị trục xuất, thì rất có cơ hội là những người thân của quý vị sẽ bị đưa đi tạm giam ở những cái nơi rất là xa trước khi mà bị trục xuất ra khỏi nước Mỹ. The President has called for the detention of immigrants who have violated any immigration law. Tổng thống đã ra lệnh là sẽ tạm giam hết tất cả những bất cứ người di dân nào mà đã phạm bất cứ một cái tội gì trước đây. He's called to hire 5,000 new Border Patrol agents. Tổng thống ra lệnh là sẽ mướn thêm 5.000 tuần tra biên giới để mà canh giữ. And he has authorized state and local agencies, government agencies, to perform immigration functions. Tổng thống cho phép chính phủ, tiểu bang cũng như là địa phương có quyền thi hành cái thủ tục xuất nhập cảnh, tính luôn cả cái nhiệm vụ là trục xuất. Now I want to summarize briefly the executive order on interior security. Bây giờ tôi xin nhắc đến sắc lệnh về an ninh của nội an. The government will be hiring 10,000 new immigration officers. Tổng thống ra lệnh sẽ mướn thêm 10.000 nhân viên di trú to handle the increased number of immigrants that they want to deport. Để mà truy soát những cái hồ sơ của những người nhập cư mà sẽ bị trục xuất. And now I want to talk about the new enforcement priorities of this presidency. Bây giờ tôi xin nói đến cái sắc lệnh mà bắt buộc về cái lệnh bắt buộc của tổng thống. See, under the Obama administration, immigrants who were convicted of very serious crimes, murder, rape, those were the individuals that were being deported. Dưới thời tổng thống của Obama thì chỉ có những cá nhân nào mà phạm vào những cái luật rất là nghiêm trọng, ví dụ như là giết người hay là hãm hiếp thì mới bị trục xuất mà thôi. But now the government has new priorities. Nhưng bây giờ thì
Tổng thống có những cái sự thay đổi khác. Number one, the government will target anyone who has been convicted of any crime, no matter how big or how small. Trước hết là tất cả những cá nhân nào mà đã phạm luật, không cần biết là lớn nhỏ gì, đều cũng sẽ bị trục xuất. They will be targeting anyone who has been charged with any crime, even if you have not been convicted. Họ cũng sẽ chú tâm đến bất cứ những cá nhân nào mà đã có cái sắc lệnh tuyên án để mà cũng sẽ bị trục xuất. And they will also be charging people who have done things for which they've never been arrested, but can be chargeable as a crime. Và những cái người nào mà từ xưa đến giờ cũng chưa làm một cái gì phạm luật, nhưng mà chỉ có thể thôi, chỉ có thể sẽ bị liệt vào cái tình trạng là đã có tội phạm, cũng sẽ bị trục xuất. The mere act, the mere fact that you committed an act, even if you were not arrested. Có nghĩa là quý vị cũng đã có một cái tiền án mặc dù quý vị không có bị bắt. But if they find out about it, you're also in trouble. Và nếu mà họ tìm ra được, mình sẽ gặp trở ngại rất là lớn. This especially applies in situations where you tell someone in the government, whether it's the Department of Social Security or Social Services, that you know, let's say you stole something from the store, but you were never arrested for it. Well, that can get you into deportation proceedings under the new law. Ví dụ như quý vị nếu mà có vị làm việc với sở an ninh xã hội, vân, như từ xưa tới giờ quý vị không có phạm một cái gì hết, quý vị chỉ là ví dụ như là ăn cắp một cái gì nhỏ nhỏ thôi, không bao giờ bị bắt, nhưng mà bây giờ cũng có thể quý vị sẽ bị bắt. In addition, the government will be targeting anyone who has engaged in any fraud or willful misrepresentation in connection with any government agency. Và những cái quý vị nào, những cá nhân nào mà đã từng gian lận đối với những chính quyền địa phương cũng sẽ bị dính líu. For example, the Department of Social Services. Ví dụ như là công ty cơ quan sở xã hội. For example, you make a lot of money, but you reported that you don't make a lot of money and you receive cash benefits, food stamps, Medi-Cal. Ví dụ như là mình làm rất là nhiều tiền, nhưng mà mình báo cáo là mình làm ít tiền để mà mình nhận được những cái trợ cấp của xã hội như là food stamp. Right, and then you drive a Lexus and you live in a big house. Và mình lái xe Lexus và mình ở trong một cái nhà rất là to. They are increasing. They're going to have a crackdown on people who commit fraud against the government. Họ sẽ truy nã những cái thành phần mà đã gian lận hay là lạm dụng những cái việc như vậy. In addition, the government will be targeting individuals who have prior orders of deportation. Họ cũng sẽ chú tâm đến những cá nhân nào mà đã nhận được những cái lệnh trục xuất từ trước. So for example, you have a friend or a relative who received an order of deportation 10 years ago but never left. Ví dụ như là người thân của quý vị có nhận được một cái lệnh trục xuất 10 năm về trước nhưng mà chưa bao giờ có ai làm gì hết. Well, just yesterday, immigration authorities in Arizona arrested and deported a woman who had been deported 8 years ago but never left. She was deported today. Well, giống như là mới ngày hôm qua thôi, cảnh sát ở
Michigan, Arizona, ở chỗ Arizona đã bắt một cái người phụ nữ có lệnh trục xuất 8 năm về trước, nhưng mà chưa bao giờ bị trục xuất thì đã bị trục xuất ngày hôm qua. They don't care about her family. Họ không quan tâm đến gia đình của cô ta. They don't care that she has U.S. citizen children. Họ cũng không cần biết là cô ta đã có con ở nước Mỹ. They deported her because, according to the government, she doesn't belong here. Họ trục xuất cô ta tại vì theo cái sắc lệnh mới là cô ta không có được ở đây. Now I'm going to talk a little bit about the third executive order that bans immigrants from certain countries. Bây giờ tôi xin nói đến sắc lệnh thứ ba là sắc lệnh cấm đi lại với những cái đất nước khác. You may be aware that President Trump has ordered a ban on immigrants from 7 countries. Chắc quý vị cũng đã biết rồi là Tổng thống đã ra sắc lệnh cấm cấm đi qua lại với 7 đất nước. Most of these countries are in the Middle East and in Africa. Phần lớn những cái đất nước này là ở Middle East, thuộc về châu Phi. In addition, the president has also called for a ban on the U.S. refugee program. Cộng thêm nữa thì Tổng thống cũng đã ra sắc lệnh là tạm hoãn những cái chương trình tị nạn. That includes Vietnamese refugees. Tính luôn cả người tị nạn Việt Nam. This executive order was challenged by several states. Những cái sắc lệnh này cũng đã được kháng cự lại bởi nhiều tiểu bang. And about 2 hours ago, the Ninth Circuit Court of Appeals ordered that the executive order cannot go into effect. Và chỉ mới 9 tiếng trước đây thì một số tòa án đã ra lệnh là những cái sắc lệnh này không thể nào áp dụng được. However, this is only temporary. Tuy nhiên cái này chỉ là tạm thời thôi. So in the meantime, refugees can continue to come to the United States, and immigrants that have been banned can continue to come to the United States. Thì hiện tại những cái người tị nạn nào mà đã có được lệnh đi nhập cư thì vẫn có thể vào nước Mỹ được, và những di dân nào mà đã có quốc tịch thì vẫn có thể quay trở về lại nước Mỹ. Even though this third executive order has been stayed, is not in effect currently, what has happened in the last 2 weeks has created a lot of problems for immigrants trying to go in and out of the United States. Mặc dù là những cái sắc lệnh này chưa có chính thức, tuy nhiên trong 2 tuần qua đã gây ra rất là nhiều cái sự hỗn loạn đối với những người di dân, những ai mà đang đi ra và đi vào nước Mỹ. So right now I want to spend a few minutes talking about whether you should travel. Cho nên tôi muốn chia sẻ dành một vài phút để nói với quý vị là mình có nên đi travel hay không. And what problems you may encounter if you travel. Và có một vài cái trở ngại có thể quý vị sẽ gặp phải nếu quý vị đi du lịch. So number one, I know that a lot of us in this community like to go home to Vietnam to visit our friends and our family, to visit the motherland. Trước hết tôi hiểu là rất là nhiều chúng ta muốn quay trở về Việt Nam để thăm gia đình, quê hương và bạn bè. However, I do not believe that this is a good time to travel. Tuy nhiên tôi tin rằng đây không phải là một cái thời điểm tốt để cho chúng ta đi du lịch. And I think my colleague would agree that you should only travel now if you need to. Và cô bạn của tôi cũng nghĩ rằng đồng ý là chúng ta chỉ đi du lịch khi mà chúng ta cần phải đi mà thôi. And if you do travel and you only have a green card, then I suggest that you apply for what's called a re-entry permit if you plan on being outside of the United States for an extended period of time. Và nếu quý vị chỉ có thẻ xanh và quý vị muốn đi ra khỏi nước Mỹ, tôi
đề nghị là quý vị nên xin một cái giấy là re-entry permit, có nghĩa là tái nhập cảnh. Nếu quý vị có cái dự định là sẽ đi lâu hơn cái dự tính. Let me tell you why. Để tôi nói cho quý vị biết là tại sao. A lot of people in our community go back to Vietnam for months and months and months. Rất là nhiều người Việt của chúng ta quay trở về Việt Nam rất là lâu, hết tháng này qua tháng khác. But immigration now is cracking down on green card holders who have been outside of the United States for a very long time. Và với cái luật mới bây giờ đó thì họ sẽ truy nã những cái người nào mà ra khỏi nước Mỹ một thời gian rất là lâu. They may take you into secondary inspection. Họ sẽ bỏ quý vị, họ sẽ dẫn quý vị vào một cái nơi để mà thẩm vấn. And they may ask you a lot of questions. Và họ sẽ hỏi quý vị rất là nhiều câu hỏi. And if they have reason to believe that you have abandoned your U.S. residency, they may allow you to enter the United States, but they may put you in deportation proceedings. Listen, wow, and then I forgot. Và nếu mà họ có lý do chính đáng mà nghĩ là quý vị muốn từ bỏ cái quyền quốc tịch Mỹ của quý vị, thì họ vẫn sẽ cho quý vị vào nước Mỹ. Tuy nhiên họ sẽ bỏ quý vị vào một cái chương trình là sẽ trục xuất về sau. Cái chương trình này là cho những người thường trú nhân thôi, chứ không phải là những người công nhân Mỹ. Cái này là những người có thẻ xanh thôi. This only applies to green card holders, not U.S. citizens, who have the right to travel freely and as long as they wish. Cái này chỉ cho những ai mà thường trú nhân, có nghĩa là có thẻ xanh thôi, chứ không có tính những người mà có quốc tịch Mỹ thì họ được đi lại tự do hơn. And you have to remember that the immigration officials at the airports or at the borders, Canada, Mexico, they have a lot of power and they have a lot of discretion. Và quý vị cũng nên nhớ rằng là những cái mà nhân viên di trú ở các nước như Canada hay là Mexico thì họ có rất là nhiều quyền hạn và có rất là nhiều cái quyền lực để mà suy xét. So even if they suspect you, cho dù mặc dù họ chỉ là nghi ngờ thôi, they have the power to put you into deportation proceedings. Họ vẫn có quyền đặt quý vị làm thủ tục xuất cảnh. Xuất cảnh, trục xuất. Yes. And you're going to have to pay a lot of money to an attorney to help you keep your green card and to help you stay in the United States. Và thế rồi quý vị phải tốn rất là nhiều tiền để mà nhờ luật sư biện hộ giữ thẻ xanh cho quý vị để quý vị có thể ở lại nước Mỹ. So for our friends in the community who like to travel to Vietnam and spend a long time, please apply for a re-entry permit. Cho nên tôi rất là mong quý vị nào mà có dự định sẽ đi về Việt Nam một thời gian thì hãy xin nhận một cái đơn tái nhập cảnh. Mình đều biết là re-entry permit phải không ạ? And also, if you come in and out of the United States a lot, if you travel a lot, that also gives them a reason to question you. Và cũng như nếu mà quý vị mà cứ đi lại quá nhiều lần thì họ cũng có cái lý do để mà họ đặt vấn đề với quý vị. We're aware that immigrants have been held in secondary inspection in the last couple weeks for up to 24 hours without food or water. Có người là bị tạm giữ trong vòng 24 tiếng đồng hồ mà không cho ăn cho uống gì hết. And after 24 hours they let you go. Và sau khi đó thì họ để cho quý vị đi. Some people have been held for 7 or 8 hours. Có những người là bị giữ lại 7-8 tiếng đồng hồ. We don't know what will exactly happen to you because each situation is different. But I'm saying this because I want you to avoid this type of situation. Thật sự là tôi cũng không biết là những cái chuyện gì sẽ xảy ra đối với quý vị. Tuy nhiên tôi vẫn muốn trình bày để mà mình có thể tránh bớt những cái rắc rối có thể xảy ra. So
So at this time, I'd like to hand the mic over to Jacqueline Dan, who is going to talk about the deportation of Vietnamese immigrants, as well as legal rights and the importance of citizenship and other issues. Thank you.